Dạ, xin chào mọi người và chào anh Trí. Thì đầu tiên em rất cảm ơn anh vì đã dành thời gian quý báu của mình cho buổi phỏng vấn hôm nay của nhóm em. Và hôm nay em hy vọng là anh có thể chia sẻ cho em và các bạn hiểu rõ hơn về những mối quan hệ và cách ứng xử giữa lãnh đạo với các thành viên trong nhóm dựa trên những kinh nghiệm thực tế của một quản lý, của nhà lãnh đạo của mình ạ. Và đầu tiên thì anh có thể giới thiệu cho em và các bạn một ít thông tin cá nhân về công việc của mình không ạ? Anh xin tự giới thiệu, anh tên là Chí Đỗ. Hiện tại thì anh đang làm việc tại chuỗi nhà hàng của công ty Golden Gate, là một trong những công ty có thâm niên trong ngành F&B. Thì hiện tại anh đang công tác tại nhà hàng Hu Tống, là một chuỗi nhà hàng chuyên về lẩu Hồng Kông, dành cho rất là nhiều các bạn trẻ cũng như nhiều tầng lớp xã hội khác nhau. Anh đã làm việc trong ngành F&B này đã được khoảng 6 năm rồi, thì hy vọng với những cái kinh nghiệm của mình, anh có thể chia sẻ được về những cái mối quan hệ giữa lãnh đạo và nhân viên trong nhà hàng của mình. Vì một số lý do riêng tư thì anh xin phép được đeo khẩu trang trong ngày hôm nay. Mong là mọi người có thể thông cảm giùm anh. Dạ vâng, em cảm ơn anh. Vậy thì không biết anh có thể chia sẻ thêm cho chúng em rằng làm thế nào để anh làm việc ở vị trí như hiện tại không ạ? Rất là cảm ơn câu hỏi của em ha. Nói về một xíu về quá khứ thì hồi xưa thì anh cũng giống như các bạn, cũng là một bạn sinh viên, cũng đi làm part time. Thời điểm đó thì mục tiêu của mình nó cũng đơn giản lắm, nó chỉ là một cái sự trải nghiệm cũng như có thêm thu nhập trong cuộc sống thôi. Có một cái khoảng thời gian mà anh đi làm á, thì anh cảm thấy là ngành này nó cũng có những cái điều rất là thú vị. Vì mỗi ngày mình sẽ gặp rất là nhiều lượng khách hàng rất là lớn, và những khách hàng họ sẽ có những cái tính cách khác nhau. Cho nên là tại thời điểm đó anh cũng có một cái mục tiêu nho nhỏ cho bản thân, đó là anh sẽ cố gắng làm sao có thể học được nhiều thứ nhất tại cái ngành F&B này, cũng như là có một cái vị trí leader. Sau khi mà anh xác định được một cái mục tiêu cho bản thân á, thì anh đã cố gắng làm việc một cách tốt nhất, luôn luôn trau dồi học hỏi, và luôn luôn mong muốn bản thân có thể phát triển mỗi ngày. Thì sau một khoảng thời gian từ một bạn nhân viên thì anh cũng đã có thể lên được những cái vị trí như là leader, giám sát, và như hiện tại các bạn cũng thấy là hiện tại anh đang làm quản lý trong nhà hàng. Đối với anh, cái việc mà mình duy trì được cái vị trí này á, thì anh nghĩ là nó không khó nhưng nó cũng không dễ, vì mình cần phải có những cái yếu tố để cho mình có thể hoàn thiện bản thân hơn mỗi ngày. Đối với một số người á, thì họ sẽ luôn có những cái mục tiêu riêng cho bản thân trong cái ngành này, chẳng hạn như là mỗi ngày thì mình phải giải quyết được nhiều vấn đề, mỗi ngày mình phải giao tiếp với thật nhiều khách hàng để mình có thể tăng cái kỹ năng của mình lên rất là nhiều. Cho riêng bản thân anh thôi nha, thì để có thể mà làm tốt cái công việc này cũng như là duy trì được cái phong độ, anh sẽ chia làm hai thứ. Đầu tiên đó là đối với nhân viên á, cái câu mà anh luôn luôn ghi nhớ là phải có trách nhiệm. Tại vì trong công việc, cái yếu tố mà trách nhiệm nó sẽ luôn được đặt lên hàng đầu. Khi mà mình đã có trách nhiệm với đội ngũ của mình, với nhà hàng của mình á, thì trong tất cả các vấn đề gì mình cũng sẽ là người chủ động giải quyết nó và khắc phục nó. Đối với khách hàng á, phải có đam mê. Dù là em là một người có các kỹ năng giao tiếp tốt, nói chung là những cái kỹ năng mềm em rất là tốt, nhưng mà em không đam mê khách hàng thì các yếu tố còn lại nó cũng không có ý nghĩa nữa. Khi mà em đam mê làm một việc gì đó thì nó sẽ luôn mang lại những cái kết quả tốt nhất cho em, và đối diện của em, đối phương của em hoặc là khách hàng của em, họ cũng sẽ cảm nhận được là có thể là thời điểm đó những cái kỹ năng của em nó chưa tốt, nhưng mà họ sẽ cảm nhận được là em rất là cố gắng để có thể làm hài lòng họ. Thì cho nên là đối với anh, trách nhiệm và đam mê là hai cái điều quan trọng nhất để có thể thành công trong cái công việc hiện tại. Còn các yếu tố còn lại thì nó chỉ là những cái yếu tố phụ, và để mà mình có thể ngồi được ở vị trí này á, thì mình cần phải trải qua một cái khoảng thời gian tương đối để mình có thể được học hỏi cũng như tiếp xúc với khách hàng, và phải hiểu hơn tâm lý của khách, cũng như là giải quyết các vấn đề và nhu cầu của khách khi khách bước vào nhà hàng. Dạ vâng, em cảm ơn chia sẻ của anh. Vậy thì bọn em có một số thắc mắc mong anh có thể giải đáp dựa trên kinh nghiệm thực tế của mình. Ừ. Và trong quá trình làm việc thì anh thường sẽ để nhân viên làm việc độc lập hay làm việc theo nhóm ạ? Và anh nghĩ điều nào nó sẽ hiệu quả hơn ạ? Đầu tiên là như em cũng biết đó, là cái gì nó cũng sẽ có những cái mặt lợi và mặt hại. Về độc lập á, thì cái ưu điểm của độc lập là nhân viên có thể tự mình giải quyết vấn đề trong công việc, cũng như là có thể có cơ hội để phát triển về tư duy trong cái vấn đề giải quyết các vấn đề trong công việc. Nhược điểm của cái làm việc độc lập á, thì là nhân viên chưa có đủ kiến thức để có thể có cách nhìn đúng đắn về cái vấn đề đó. Và khi làm việc độc lập á,
thì không phải ai cũng có tính tự giác làm việc, mà các bạn có thể có một số bạn sẽ không hoàn thành được công việc, cũng như là làm trì trệ đi cái công việc mà quản lý giao cho mình. Về làm việc nhóm á, em cũng biết là làm việc nhóm thì mình sẽ có rất là nhiều, một nhóm thì ít nhất cũng phải có khoảng từ 2 đến 3 bạn trở lên. Thì khi mà làm việc nhóm á, thì các bạn sẽ có cơ hội được lắng nghe được nhiều ý kiến của các bạn khác, cũng như là có cái đánh giá là cái ý kiến đó nó sẽ phù hợp với mình hay không, và có thể nói được ra cái quan điểm của mình. Khi làm việc nhóm thì mình cũng sẽ có nhiều thời gian hơn, chẳng hạn như trong một nhóm á, thì mỗi người sẽ có một cái nhiệm vụ bất kỳ, và mình cũng sẽ trao đổi với các nhân viên khác để cố gắng làm sao mà cho nhóm của mình hoàn thành công việc một cách tốt nhất. Tuy nhiên khi mà mình làm việc nhóm á, thì các bạn sẽ không có cái tính gọi là tự xử lý vấn đề, và thường thường sẽ phụ thuộc vào một người nào có tính leader trong nhóm. Độc lập á, thì nó cũng bạn sẽ không biết là mình có làm đúng hay không, có nghĩa là các bạn làm việc đó và các bạn chưa biết là mình có đang làm đúng hay không, và các bạn cứ làm theo cái kinh nghiệm của các bạn thôi, cho nên là nó sẽ dẫn tới việc là nhiều khi các bạn làm không tốt. Cho nên là anh nghĩ là để mà dung hòa được hai cái này á, thì mình sẽ tùy theo trường hợp và tùy theo tình huống, và mình sẽ hỗ trợ cho các bạn làm việc như thế nào để cho nó phù hợp với công việc hiện tại và cái công việc mà mình muốn các bạn hoàn thành nó. Vâng, thì anh có thể chia sẻ cho bọn em là trong quá trình làm leader anh đã xây dựng mối quan hệ với các thành viên như thế nào không ạ? Thực tế ha, khi mà anh bước qua một cái nhà hàng mới á, thì với một tư cách là một quản lý, một leader, cái điều đầu tiên á, anh suy nghĩ là thay vì mình cứ nghĩ mình là một người quản lý, một người leader, thì anh sẽ chọn cách là thời điểm đó anh sẽ xô xát với nhân viên nhiều hơn. Có nghĩa là anh cũng sẽ như là một bạn nhân viên thôi, anh cũng sẽ nói chuyện với các bạn, làm việc giống như các bạn luôn. Những cái việc nào các bạn làm hàng ngày thì anh cũng sẽ hỗ trợ phụ các bạn làm việc. Tại vì khi mà anh tương tác với các bạn nhiều hơn, làm những công việc các bạn làm hàng ngày, thì anh có thể hiểu hơn về công việc của các bạn, cũng như là anh có thể có cơ hội để nói chuyện cũng như là chia sẻ với các bạn nhiều hơn. Những thời điểm đó thì nó sẽ giúp cho anh có thể tạo được những cái mối quan hệ nó gắn kết hơn giữa với các bạn. Các bạn cũng có thể cảm nhận được là anh sẽ luôn luôn là người hỗ trợ các bạn trong công việc. Và sau một cái khoảng thời gian thì khi mà anh đã có nhiều những cái thông tin hơn và nhiều sự hiểu biết về các bạn nhân viên hơn thì anh sẽ có những cái buổi chia sẻ hoặc là những cái buổi họp team để anh có thể nói được lên những cái suy nghĩ của anh, cũng như là những cái điều mà các bạn đã làm tốt và các bạn chưa làm tốt, và sẽ cho các bạn biết là các bạn cần phải phát huy cái gì và hạn chế điều gì. Và anh nghĩ là cái việc mà xây dựng mối quan hệ nó không phải là một sớm một chiều, mà nó là một cái thời gian rất là dài, và nó phải là sự cố gắng giữa cả quản lý cũng như là các bạn nhân viên, để làm sao mình luôn luôn có một cái sự gọi là thân thiện, cũng như là một cái sự gắn kết, và sẽ giúp cho cái công việc của cả quản lý cũng như là các bạn nhân viên nó sẽ tốt hơn. Khi mà trong công việc các bạn mình nên có một cái sự nghiêm túc. Những cái thời điểm mà khách hàng không còn nữa hoặc là ra ca rồi thì mình vẫn có thể vui vẻ và tham gia các cái buổi liên hoan hoặc là cái buổi đi chơi với nhân viên như những người bạn bình thường. Thì thời điểm đó các bạn nhân viên cũng sẽ cảm thấy những anh chị quản lý là những người rất là thân thiện và luôn luôn rạch ròi giữa công việc và vui chơi. Chứ không phải là mình cứ là quản lý thì mình cũng sẽ ra ngoài, mình cũng sẽ nghiêm khắc với các bạn, mà mình giống như là một người anh vậy đó, một người anh chia sẻ cho các bạn trong công việc, và là một người bạn đồng hành với các bạn khi mà ăn chơi nhậu nhẹt gì đó, thì nó sẽ giúp cho công việc của cả nhân viên trong nhà hàng. Thì sau một cái khoảng thời gian làm việc thì anh đã rất là cố gắng để có thể trò chuyện với các bạn nhiều hơn. Đa số thì các bạn nhân viên thì cũng là những cái bạn còn rất là trẻ, đôi lúc suy nghĩ của các bạn nó chưa thể nào mà nó chín chắn được, cho nên khi các bạn vào đây làm việc thì các bạn thường thường hay muốn làm theo ý mình nhiều hơn. Và sau những cái lần mà các bạn làm việc và phục vụ khách hàng thì anh sẽ cố gắng quan sát các bạn nhiều hơn để có thể có những cái chủ đề mà anh chia sẻ với các bạn và giúp đỡ các bạn nhiều hơn trong quá trình các bạn làm việc, cũng như là hướng dẫn các bạn. Thì từ những cái thời điểm đó
thì anh sẽ có cơ hội để có thể tiếp xúc với các bạn nhiều hơn. Thay vì mình chỉ tiếp xúc theo dạng là giao tiếp bình thường thì anh sẽ thông qua công việc, và anh sẽ hướng dẫn các bạn như là một người anh, cũng như là một người quản lý muốn cho các bạn tốt hơn, cũng như là các bạn làm thế nào để các bạn có thể hiểu rõ hơn cái vấn đề đó. Thì từ những cái thời điểm đó thì anh đã cố gắng có thể xây dựng các mối quan hệ với các bạn trong nhà hàng một cái nó thoải mái nhất, nó không bị gò bó. Vậy ví dụ như trong lúc làm việc, nếu mà trong team của anh có một thành viên rắc rối, gọi là thiếu trách nhiệm, hoặc là thường xuyên người đầu tiêu gây ra những cái xung đột cho các thành viên khác, thì anh sẽ đối phó với nhân viên này như thế nào ạ? Và nếu như giữa các thành viên xảy ra xung đột hay là bất đồng quan điểm, anh sẽ giải quyết như thế nào ạ? Rồi thì cái câu chuyện mà có một bạn nhân viên nào đó trong nhà hàng là một người luôn luôn có vấn đề hay có rắc rối á, thì anh thường xuyên gặp luôn. Thì thực sự thì khi mà gặp những bạn đó thì nó là một cái ca cũng rất là khó. Vì những bạn đó thường thường là những bạn có cá tính rất là mạnh, và luôn luôn nghĩ mình đúng và không có lắng nghe người khác. Thì đối với những cái bạn như vậy á, nếu như mà mình cứ sử dụng biện pháp mạnh á, thì nó sẽ phản tác dụng. Thì đối với những bạn đó thì anh sẽ cố gắng quan sát các bạn đó nhiều hơn trong công việc, và sẽ note lại những cái vấn đề mà bạn đó đang gặp phải. Sau đó thì anh sẽ cố gắng tìm hiểu xem coi là trong cuộc sống của bạn đó, các bạn nó có gặp các vấn đề gì về gia đình hay là những cái gì nó ngoài nhà hàng hay không, để anh có thể chia sẻ cũng như là để có thể nói chuyện với bạn đó nhiều hơn, và sẽ cố gắng làm sao mà hướng dẫn bạn đó cũng như là chỉ ra những cái khuyết điểm của bạn đó một cách nó nhẹ nhàng nhất. Thay vì là gay gắt hay chỉ trích á, thì đối với những người đó thì mình sẽ cố gắng nhẹ nhàng để cho các bạn đó có thể hiểu thêm về các vấn đề mà các bạn nó đang gặp phải, cũng như là những cái thái độ đó nó sẽ ảnh hưởng tới như thế nào tới các thành viên khác, cũng như là đối với khách hàng như thế nào. Và sau đó nếu như mà những cái điều mà mình đang muốn cho bạn nó hiểu nhưng mà mọi thứ nó vẫn đi quá xa vào cái vấn đề của bạn đó, cái sự rắc rối của bạn đó mà nó làm ảnh hưởng tới mọi người, thì lúc đó thì mình sẽ có những cái biện pháp nó cứng rắn hơn. Hoặc là một là mình sẽ cho bạn đó ra thôi việc, hoặc là nhẹ hơn thì có thể cho lập biên bản cũng như là trừ lương bạn đó. Thì cái đó là cái cách mà mình, cách cuối cùng rồi đó. Thật sự thì khi mà mình làm những cái đó thì mình không còn cách nào nữa thì mình phải làm thôi, chứ còn mình sẽ vẫn cố gắng để cho bạn đó có thể hiểu thêm. Và những cái bạn mà hay ra những cái vấn đề tiêu cực á, thì một khi mà bạn đó đã thể hiểu được đó, thì những bạn đó là những bạn mà làm việc rất là có trách nhiệm, thì cái nào anh nghĩ là cũng sẽ cho bạn đó cơ hội hết. Còn cái vấn đề mà giữa các thành viên có xảy ra xung đột với bất đồng quan điểm á, thì anh nghĩ cái cách tốt nhất là mình sẽ lắng nghe từ hai phía, và sau đó thì mình sẽ là người ở giữa để mình đúc kết lại những cái sự việc mà xảy ra, và có thể là do sự hiểu lầm của cả hai người đó như thế nào. Và mình sẽ cho hai bạn đó có thể ngồi, và mình là người ở giữa để mình nghe hai bạn đó trao đổi về cái vấn đề đó, và có thể là giải quyết được những cái khúc mắc của hai bạn đó. Còn nếu như các vấn đề mà nó khó khăn hơn, chẳng hạn như là mình cũng đã cho các bạn đó nói chuyện với nhau nhưng mà vẫn chưa giải quyết được sự việc đó, thì mình sẽ cố gắng làm sao mà trong ca làm việc thì mình sẽ cố gắng làm sao sắp cho hai bạn đó không có đứng chung một khu hoặc là khác bộ phận, để hạn chế cái việc các bạn nó phải tiếp xúc và gây ra thêm sự hiểu lầm. Nhưng mà theo anh cái cách này nó cũng chỉ là tạm thời thôi. Thì trong khoảng thời gian mình làm việc đó, mình cũng sẽ cố gắng làm sao mà để cho hai bạn đó chế đi cái việc mà có những cái vấn đề tiêu cực trong công việc, để cho các bạn luôn luôn cảm thấy thoải mái làm việc, thì nó sẽ đem lại hiệu quả tốt nhất. Dạ, vậy theo quan điểm của anh thì anh nghĩ sao về việc xây dựng một nhóm nội bộ trong nhóm chính mình lãnh đạo ạ? Ví dụ như là những người trợ lý hay là những người cố vấn mà anh tin tưởng, và cho họ trách nhiệm và sự ảnh hưởng nhất định trong những quyết định của mình ạ? Thì anh nghĩ cái này hiện tại thì trong nhà hàng anh đã có rồi. Tại vì một mình anh thì không thể nào mà có thể care hết được tất cả những cái việc trong nhà hàng. Thì mỗi một bộ phận thì anh cũng sẽ có những cái bạn gọi là cánh tay phải của mình chứ, là những bạn mà ví dụ như không có anh, hoặc là những lúc mà khách đông á, thì những bạn đó sẽ là những bạn hỗ trợ cho mình để giải quyết công việc. Thì cái việc mà mình xây dựng được một cái nhóm mà cố vấn cho mình á, hoặc là trợ lý cho mình trong việc đó, thì đó là một cái khoảng thời gian nó cũng rất là khó khăn. Tại vì một bạn nhân viên khi mà bước vào nhà hàng, bạn không hề biết gì, cho tới thời điểm mà bạn có thể biết được bạn có thể rành một cái vị trí nào đó, thì mình cũng đã phải training cũng như là hướng dẫn bạn đó rất là nhiều.
Và cái việc mà mình tin tưởng bạn đó để cho bạn đó có thể hỗ trợ mình, đó là một cái điều để giúp cho bạn đó có thể thể hiện bản thân mình nó nhiều hơn. Thay vì lúc nào mình cũng cầm tay chỉ việc hoặc là kêu gì mấy các bạn mới làm á, thì chắc chắn là công việc mình lúc nào cũng sẽ nó bị động lại hết, nó không thể giải quyết được. Vì vậy nên là theo anh nghĩ là trong một cái môi trường làm việc bất cứ ở đâu, không phải riêng nhà hàng đi nữa, thì mình cũng nên học cách giao việc để cho mà mình có nhiều thời gian hơn để chăm sóc khách hàng, hoặc là mình làm những việc khác. Còn những cái việc phụ hoặc là những cái việc mà các bạn đó có thể làm được thì mình hãy tin tưởng và trao cho các bạn những cái quyền đó để các bạn làm việc. Dạ, vậy anh nghĩ sao về việc mà chủ động chia nhóm thành các nhóm nhỏ trong công việc và để họ có sự cạnh tranh và phát huy hết năng suất trong công việc ạ? Anh nghĩ là trong mỗi môi trường thì khi mà một người leader hay là một người quản lý thì họ luôn luôn mong muốn là sẽ tạo cho nhân viên những cái động lực làm việc cũng như là những cái năng suất làm việc cao hơn. Thì cái cách tốt nhất đó là mình sẽ phải có sự cạnh tranh. Cái sự cạnh tranh ở đây là những cạnh tranh tích cực nha, chứ không phải là cạnh tranh tiêu cực. Để mà có những cái sự cạnh tranh đó thì một cá nhân không thể nào làm tốt được công việc hết đó, mà phải là một nhóm hoặc là một đội ngũ. Thì trong một cái môi trường mà mình có thể mà phân ra những cái nhóm, và trong những cái nhóm đó sẽ có những cái thành viên họ có thể có những cái ưu điểm nhược điểm mà bổ sung cho nhau, thì cũng sẽ giúp cho các bạn đó có thể có cơ hội để mình học hỏi cũng như là trau dồi từ những người khác. Khi mà trong một cái tổ chức mà mình có những cái nhóm mà có những cái sự cạnh tranh, nó cũng sẽ giúp cho cái kết quả công việc mang lại nó cũng sẽ tốt hơn. Lấy một ví dụ thực tế về nhà hàng đi, thì trong một nhà hàng mỗi một thời điểm một tháng hoặc quý thì bên anh sẽ luôn có những cái chương trình khuyến mãi dành cho khách hàng, đốc thúc các bạn nhân viên để tư vấn các cái chương trình khuyến mãi đó cho khách. Thì chính những bạn nhân viên là những người sẽ tiếp xúc với khách và sẽ đưa đến những cái điều đó. Thì để cho các bạn mà có động lực mà để tư vấn những cái đó cho khách hàng vấn những cái chuyện của bạn cho khách ở đây mình sẽ lập theo nhóm, và những cái nhóm đó sẽ thi đua với nhau để làm sao mà khi mà kết thúc chương trình thì mình sẽ tổng kết lại xem coi là nhóm nào là nhóm mà à, đã cố gắng và đã sale tốt cái chương trình khuyến mãi đó, cũng như là giới thiệu để cho khách họ biết tới và họ order một cái món ăn hoặc là một cái chương trình khuyến mãi đó. Thì mình sẽ có những cái phần thưởng để mà các bạn có một cái mục tiêu để làm những cái việc đó. Thì động lực làm việc, và mỗi ngày các bạn luôn luôn sẽ có một mục tiêu là hôm đó nhóm mình phải làm được cái này, là phải làm được bao nhiêu phần hoặc phải bán được bao nhiêu phần, để cho các bạn luôn luôn sẽ cảm thấy là có thú vị trong công việc. Thay vì là mình sẽ cứ để cho các bạn là muốn bán bao nhiêu cũng được, hoặc là ai bán thì tùy người đó, thì lúc đó thì các bạn sẽ không có cái không có cái năng lượng để mà làm những cái việc đó. Vì như mình biết là khi mà làm việc nhóm thì mình luôn luôn muốn chứng tỏ bản thân so với các bạn khác. Thì anh nghĩ là cái việc chia nhóm nó sẽ giúp cho cái sự cạnh tranh cũng như là những cái năng suất trong công việc nó cũng sẽ đi lên theo đó, và sẽ giúp cho các bạn có thể sáng tạo hơn cũng như là tìm tòi những cái mới hơn để có thể tư vấn những cái chương trình khuyến mãi đó một cách hiệu quả nhất. Dạ, anh có thể chia sẻ cho bọn em là anh đã sử dụng cách nào để nắm bắt thông tin nội bộ và quản lý kết quả công việc của cấp dưới không ạ? Rồi. Thì về cái phần thông tin nội bộ đi ha. Khi mà trong một cái môi trường làm việc thì mình cũng sẽ có những cái thời điểm mà mình cần phải tương tác với các bạn nhiều hơn. Cái việc tương tác này sẽ giúp cho mình có thể biết được một số những cái thông tin mà mình không thể biết được trong nhà hàng. Cái việc này không phải là mình cố gắng tiếp xúc nhiều với nhân viên để lấy được những cái thông tin mật, mà một phần là mình muốn là khi mà mình tiếp xúc với nhân viên mình có thể hiểu thêm về những cái hoàn cảnh của các bạn nhân viên đó, hoặc là những cái khó khăn mà các bạn gặp trong quá trình làm việc, và những cái vấn đề chẳng hạn như về khách hàng, về món ăn hoặc là về các bộ phận với nhau, để mình có thể nắm bắt được thêm những cái thông tin đó và mình đưa ra những cái hướng giải quyết sớm nhất để hạn chế được những cái vấn đề mà không tốt cũng như tiêu cực trong cái môi trường làm việc. Ngoài ra thì đương nhiên là trong một cái môi trường làm việc thì mình luôn luôn sẽ có những cái bạn nhân viên thân cận với mình. Thân cận ở đây không phải là mình hay đi chơi, đi ăn, đi uống với bạn đó, mà là những cái bạn mà họ có những cái tư duy làm việc rất là chủ động, rất là tốt. Thì từ những cái bạn đó thì mình cũng sẽ cho những cái quyền hạn nhất định, chẳng hạn như là trong nhà hàng thì sẽ có những bạn mà
leader. Leader là bạn đó sẽ hỗ trợ quản lý để quản lý một cái công việc nào đó, nắm bắt được những cái thông tin mà tại những thời điểm mình sẽ không có ở nhà hàng. Những bạn đó thường thường là những bạn đã làm lâu, hoặc là những bạn luôn luôn hoàn thành tốt công việc, thì những bạn đó sẽ là những cái bạn gọi là leader của mình, để hỗ trợ mình cho các công việc. Và những bạn đó là những bạn sẽ chia sẻ là những cái thông tin mà mình chưa nắm bắt hoặc là mình không có cơ hội để biết được. Thì khi mà mình nắm bắt được những thông tin đó thì mình sẽ đưa ra những hướng giải quyết xử lý nó phù hợp nhất. Thì cái cách mà nắm bắt thông tin nội bộ ở đây đó thì anh nghĩ là nó sẽ tùy thuộc vào bản thân mình rất nhiều, về cách mình nói chuyện với nhân viên, cách mình tương tác với các bộ phận, để cho mình sẽ luôn luôn có những cái thông tin mà tốt nhất để mình hoàn thành công việc một cách hiệu quả nhất. Còn về quản lý công việc của cấp dưới á, thì theo anh á, thì sau một cái khoảng thời gian anh làm quản lý á, anh nghĩ á, là cái vấn đề quản lý công việc của cấp dưới á, nó cần phải có những cái điều kiện như là nó phải rõ ràng, công việc đó có phù hợp với năng lực của bạn hay không, và thời gian hoàn thành công việc đó nó sẽ như thế nào. Vì có một số chị quản lý á, thì khi giao việc cho nhân viên họ không rõ ràng, dẫn tới việc là các bạn nhân viên bạn không biết là bạn sẽ phải làm cái vấn đề đó như thế nào và thời gian các bạn hoàn thành ra sao. Cho nên là cái việc quản lý công việc của cấp dưới á, mình không cần cứ phải quản lý hàng ngày, mà mình sẽ cho bạn đó một khoảng thời gian nhất định, và trước khi mà mình giao việc cho bạn đó thì mình cũng sẽ phải rõ ràng về cái tính chất công việc cũng như cái tầm quan trọng của công việc đó, và những cái công cụ nào để có thể hỗ trợ bạn hoàn thành công việc đó một cách tốt nhất. Thì khi mà bạn đó đã có những cái công cụ cũng như là những cái thông tin và có thời gian, thì anh nghĩ là các bạn đó sẽ thoải mái cũng như là sẽ hiểu thêm về cái công việc mà mình cần phải hoàn thành. Dạ vâng, em cảm ơn anh. Vậy thì theo anh á, mối quan hệ có ảnh hưởng đến việc ứng xử giữa anh và các thành viên không? Ví dụ như là có sự thiên vị các thành viên trong nhóm nội bộ hơn so với các thành viên ngoài nhóm không ạ? Anh nghĩ là sẽ có. Tại vì cái vấn đề mà khi mà mình làm quản lý á, mình sẽ không thể nào tránh khỏi được những cái sự nhòm ngó cũng như cái sự gièm pha từ phía ngoài, là mình luôn luôn sẽ thiên vị một nhóm nào đó hoặc một bạn nào đó. Thì khi mà gặp những cái vấn đề đó, cái điều đầu tiên á, mà mình cần phải giải quyết á, là mình phải nhìn nhận lại cái sự việc đó như thế nào, có thật sự là cái cách mình làm việc nó có đang cho các bạn có cảm giác là thiên vị hay không. Rồi cái điều thứ hai là mình phải cố gắng làm sao để hạn chế cái việc đó. Giống như là trong một cái ca làm việc của anh đi, thì anh thường sẽ hay tương tác với các bạn thu ngân rất là nhiều, chẳng hạn như là cái vấn đề gì anh cũng sẽ nhờ các bạn đó làm cho anh. Tuy nhiên thì có một số bạn ở ngoài á, bạn đó sẽ thấy là tại sao cái bạn thu ngân đó không ra phục vụ khách hàng mà lúc nào cũng đứng với quản lý rồi nói chuyện này nọ. Thì khi mà gặp những trường hợp đó thì anh sẽ cố gắng làm sao mà hạn chế được những cái công việc riêng, đặc biệt là trong giờ khách đông, để cho các bạn thu ngân đó cũng có thể ra ngoài phụ các bạn nhân viên khác để chăm sóc khách hàng. Còn những cái việc nào mà anh cảm thấy là cần giải quyết á, thì anh sẽ note ra và sẽ nhờ bạn đó làm trong những cái giờ mà vắng khách, để cho các bạn nhân viên khác hạn chế đi cái việc mà hiểu lầm đi cái việc là mình đang thiên vị bạn đó, cũng như là giảm tải đi cái áp lực mà các bạn đó đang bị gièm pha. Còn đối với các bạn nhân viên mà đang có suy nghĩ nó lệch lạc, nó tiêu cực như vậy là tại sao anh lại gọi là thiên vị với các bạn đó, thì anh sẽ cố gắng chia sẻ với những cái bạn đó nhiều hơn. Chẳng hạn như là do công việc của cái vị trí đó cần tiếp xúc với quản lý nhiều, và nó phải giải quyết cái khối lượng công việc rất là nhiều so với các bạn, thì nên là anh sẽ cố gắng cho bạn đó nhiều thời gian để bạn đó có thể giải quyết cho anh, chứ không phải là anh đang cố tình là thiên vị bạn đó hay trong một cái khoảng thời gian nào đó hay như thế nào. Và anh sẽ cố gắng dung hòa giữa hai bên. Anh cũng sẽ kêu cái bạn nhân viên đó ra, hoặc cái nhóm đó ra, thì sẽ cố gắng tương tác với cái nhóm kia nhiều hơn để chia sẻ được những cái công việc của mình, và cho hai bên có thể hiểu được công việc của nhau. Thì nó sẽ hạn chế đi cái việc mà mình thiên vị một nhóm nào đó. Nhưng mà anh nghĩ thì cái việc này nó cũng khó lắm, tại vì anh nghĩ là ở đâu cũng sẽ gặp thôi. Mình chỉ cố gắng hạn chế nó thôi, chứ mình cũng khó thể nào mà
làm cho nó mất đi được hết á. Vì cái bản chất con người là ganh tị mà, và lúc nào cũng sẽ nghĩ là bạn đó được thiên vị hơn hoặc là nhóm đó được thiên vị hơn. Một lần nữa thì em và nhóm em rất cảm ơn anh vì đã nhận lời dành thời gian cho buổi phỏng vấn hôm nay và chia sẻ những cái kinh nghiệm rất là quý báu của mình cho bọn em. Và hy vọng là ở tương lai thì bọn em có thể gặp anh với vị trí là giám đốc Trí hay là chủ tịch Trí ạ. Rất cảm ơn anh ạ. Rồi, anh cảm ơn team của em nhé.